Bạn có thể tưởng tượng cảnh tượng hơn 1.000 cỗ xe tăng lao vào nhau trên một cánh đồng rộng lớn, khói lửa ngút trời, tiếng nổ vang dội rung chuyển mặt đất. Đó không phải là một thước phim điện ảnh giả tưởng, mà là sự thật đã diễn ra tại Kursk vào mùa hè năm 1943. Đây là trận đấu tăng lớn nhất trong toàn bộ lịch sử loài người, nơi mà số phận của cả châu Âu và cục diện Thế chiến thứ hai được định đoạt chỉ trong vài tuần. Nếu Đức Quốc xã giành chiến thắng, liệu Hồng quân có thể đứng vững, và liệu con đường dẫn đến Berlin có bị chặn đứng mãi mãi? Hay đó sẽ là dấu chấm hết cho những hy vọng giải phóng của Liên Xô? Câu trả lời nằm trong trận Kursk, cuộc đối đầu thép khốc liệt nhất trong lịch sử quân sự. Hãy theo dõi đến cuối video và đừng quên đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới. Mùa hè năm 1941, chiến dịch Barbarossa của Đức Quốc xã được khởi động với tham vọng nghiền nát Liên Xô trong vài tháng. Những đội hình thiết giáp Panzer đã tiến nhanh như vũ bão, chiếm đóng Ukraine, Belarus và vùng Baltic, dồn Hồng quân vào thế phòng ngự tuyệt vọng. Nhưng khi mùa đông khắc nghiệt và địa hình bùn lầy của nước Nga trút xuống, cuộc tiến quân thần tốc ấy bị chặn đứng. Chiến dịch Barbarossa thất bại trong mục tiêu chính yếu, không thể đánh gục Moscow và làm tê liệt sức kháng cự của Liên Xô. Đến cuối năm 1942, thất bại tại Stalingrad còn khiến toàn bộ chiến lược của Hitler rơi vào thế nguy khốn. Đức từ kẻ tấn công buộc phải đối diện nguy cơ bị đẩy lùi. Trong bối cảnh đó, Bộ Chỉ huy Đức cần một chiến dịch quyết định để xoay chuyển cục diện. Tham vọng của Hitler vẫn còn đó, ông ta không chấp nhận để Hồng quân giành thế chủ động. Vì vậy, mùa xuân năm 1943, giới lãnh đạo Đức bàn thảo về một đòn tấn công mới. Mục tiêu là trồi Kursk, phần lãnh thổ nhô ra trên bản đồ do quân Liên Xô kiểm soát, tạo thành một vòng cung lớn. Nếu tấn công từ cả hai đầu Bắc và Nam, quân Đức có thể kẹp chặt, bao vây và tiêu diệt một lực lượng lớn Hồng quân, từ đó giành lại quyền chủ động chiến lược. Chiến dịch được đặt tên là Citadel, thành trì. Đây là kế hoạch bao vây kinh điển mà quân đội Đức từng áp dụng thành công nhiều lần trong giai đoạn đầu chiến tranh. Ý tưởng cơ bản nghe có vẻ đơn giản, tập đoàn quân số 9 tấn công từ phía Bắc xuống, còn tập đoàn quân thiết giáp số 4 cùng cụm tác chiến Kempf từ phía Nam đánh lên. Khi hai gọng kìm khép lại, toàn bộ lực lượng Liên Xô ở Kursk sẽ bị tiêu diệt. Tuy nhiên, trên thực tế, chiến dịch này lại vấp phải nhiều mâu thuẫn nội bộ. Nhiều tướng lĩnh Đức lo ngại Hồng quân đã kịp củng cố phòng thủ, và việc tấn công có thể khiến quân Đức hao mòn lực lượng vốn đã kiệt quệ sau Stalingrad. Một số cho rằng nên chuyển sang phòng ngự chiến lược, tập trung ngăn chặn các cuộc tấn công đã được dự báo của đồng minh tại châu Âu. Nhưng Hitler, với niềm tin mù quáng vào sức mạnh công nghệ, vẫn quyết tâm thực hiện. Điều củng cố niềm tin của Hitler chính là sự xuất hiện của những vũ khí mới. Ông ta tin rằng những cỗ xe tăng Panther vừa ra đời, cùng với Tiger I, biểu tượng của sức mạnh bọc thép Đức, sẽ tạo nên khác biệt. Ngoài ra còn có pháo tự hành chống tăng Elefant Ferdinand, được thiết kế để tiêu diệt xe tăng Liên Xô ở khoảng cách xa. Hitler tin rằng những quái thú thép này chính là chìa khóa để xuyên thủng phòng tuyến đối phương. Không chỉ dựa vào vũ khí mới, quân đội Đức còn tập trung huấn luyện, diễn tập, củng cố tinh thần chiến đấu trong suốt mùa xuân năm 1943. Quân SS thậm chí còn xây dựng cả một thao trường mô phỏng thực địa để luyện tập cho trận đánh quyết định này. Đến khi kế hoạch được chốt lại, quy mô lực lượng mà Đức tung vào chiến dịch là vô cùng khổng lồ. Hơn 800.000 binh sĩ, gần 3.000 xe tăng và pháo tự hành, 10.000 khẩu pháo và khoảng 2.000 máy bay các loại, tất cả dồn vào mặt trận Kursk. Đây là hơn 70% sức mạnh thiết giáp còn lại của Đức ở mặt trận phía đông. Trong con mắt Hitler, đây là một canh bạc tất tay, hoặc là giành thắng lợi áp đảo, hoặc là đánh mất cơ hội cuối cùng để xoay chuyển chiến tranh. Song song với việc lên kế hoạch tấn công, những cuộc tranh luận vẫn diễn ra gay gắt trong giới tướng lĩnh Đức. Một số người như thống chế Modern khuyến cáo cần có thêm lực lượng bộ binh nếu muốn đảm bảo thành công. Những người khác, như tướng Guderian, cho rằng việc trì hoãn để chờ vũ khí mới sẽ chỉ mang lại bất lợi, vì càng để lâu, Liên Xô càng có thêm thời gian chuẩn bị. Chính Hitler cũng bị giằng xé giữa hai lựa chọn, đánh sớm để tận dụng ưu thế, hay chờ đợi để lực lượng thiết giáp được trang bị đủ Tiger và Panther. Cuối cùng, ông ta chọn giải pháp thứ hai, trì hoãn chiến dịch đến tháng 7 năm 1943. Và chính sự trì hoãn này đã mang lại cho Liên Xô thời gian vàng để chuẩn bị hệ thống phòng ngự khổng lồ. Trong khi Đức chuẩn bị cho cuộc tấn công, tình báo Liên Xô đã kịp nắm bắt hầu hết kế hoạch của đối phương. Mạng lưới gián điệp Luce ở Thụy Sĩ chuyển về những thông tin chi tiết đến mức Stalin và Bộ Tổng tham mưu gần như biết chính xác thời gian, địa điểm và lực lượng mà quân Đức sẽ huy động. Điều này cho phép Hồng quân chủ động lên kế hoạch phòng thủ, biến trồi Kursk thành một pháo đài thép. Khi Hitler còn đang tin rằng mình sắp tung ra một đòn quyết định, thì thực tế, đối phương đã sẵn sàng biến chiến trường này thành cái bẫy khổng lồ. Kế hoạch Citadel, vì thế, không chỉ đơn giản là một trận tấn công nữa, mà là canh bạc định mệnh. Nếu thắng, Đức có thể khôi phục uy thế và thậm chí kéo dài chiến tranh thêm nhiều năm. Nếu thua, đây sẽ là lần cuối cùng Đức có thể giữ thế chủ động ở mặt trận phía đông. Và khi chiến dịch bắt đầu vào tháng 7 năm 1943, cả thế giới đều dõi theo, chờ xem liệu những cỗ Tiger, Panther
Elephant có đủ sức xoay chuyển cục diện hay sẽ bị nghiền nát trong biển lửa Kursk. Trong khi Đức Quốc xã dốc toàn lực chuẩn bị cho chiến dịch thành trì thì phía bên kia, Hồng quân Liên Xô cũng không hề ngồi yên. Những thông tin tình báo quý giá từ mạng lưới Luce ở Thụy Sĩ đã giúp Stalin và Bộ Tổng Tham mưu nắm rõ ý đồ của đối phương. Ngay từ cuối tháng 4 năm 1943, khi Hitler còn chưa chốt ngày tấn công, các kế hoạch phòng thủ đã được triển khai trên diện rộng. Và lần này, thay vì lao vào phản công mạo hiểm, các tướng lĩnh Liên Xô dưới sự tham mưu của nguyên soái Georgy Zhukov đã thống nhất một chiến lược kiên trì phòng ngự, tiêu hao sinh lực địch, sau đó tung ra phản công khi thời cơ chín muồi. Đây là một bước ngoặt trong tư duy chỉ huy, khác hẳn với những năm đầu chiến tranh khi Hồng quân thường xuyên thất bại vì các đòn phản công thiếu chuẩn bị. Để hiện thực hóa kế hoạch, Liên Xô đã huy động sức người và sức của chưa từng có. Hơn 300.000 dân thường cùng hàng vạn công binh được đưa đến vùng Kursk để xây dựng hệ thống phòng thủ quy mô khổng lồ. Trong mỗi hướng Bắc và Nam, 3 tuyến phòng thủ chính cùng 3 tuyến dự phòng được đào đắp kiên cố, tạo thành một chiều sâu tổng cộng 150 km. Ở phía đông, phương diện quân Thảo Nguyên còn thiết lập thêm các tuyến bổ sung, nâng gấp đôi chiều sâu phòng tuyến. Điều này biến chồi Kursk thành một mê cung công sự mà bất kỳ kẻ tấn công nào cũng sẽ phải trả giá đắt nếu muốn vượt qua. Trên các phòng tuyến ấy, Liên Xô bố trí hàng rào thép gai, bãi mìn hào chống tăng, lô cốt và các cứ điểm hỏa lực đan xen. Riêng số lượng mìn đã khiến nhiều chuyên gia quân sự phải kinh ngạc, gần 1 triệu quả được chôn xuống, một nửa trong đó là mìn chống tăng, với mật độ từ 1.500 đến 1.700 quả mỗi km mặt trận, gấp 4 lần so với trận phòng thủ Moscow trước đó. Ngoài ra, công binh chiến đấu còn được trang bị thêm 700 quả mìn mỗi đơn vị để đặt trực tiếp trên đường tiến công của xe tăng địch. Những cái bẫy thép này đảm bảo rằng bất kỳ mũi đột phá nào của Đức cũng sẽ bị chặn lại trong bão lửa và khói thuốc súng. Không chỉ có mìn, mọi đơn vị chiến đấu của Hồng quân đều được giao nhiệm vụ diệt tăng. Pháo binh, tên lửa Katyusha, pháo phòng không, thậm chí cả bộ binh đều được huấn luyện để đối phó với những con quái thú, Panther, Tiger và Elephant. Các chiến sĩ bộ binh trải qua những bài huấn luyện đặc biệt nằm trong chiến hào cho xe tăng chạy qua đầu để loại bỏ nỗi sợ hãi, sau đó luyện tập tách rời bộ binh địch khỏi thiết giáp để dùng chai xăng Molotov, thuốc nổ và súng trường chống tăng tiêu diệt. Bộ Quốc phòng còn treo thưởng bằng tiền mặt cho bất kỳ ai hạ được xe tăng Đức, tạo động lực tinh thần to lớn cho binh sĩ trên chiến trường. Về lực lượng thiết giáp, Liên Xô có lợi thế rõ rệt. Xương sống của họ là xe tăng T-34, cỗ máy chiến tranh được ca ngợi là sự kết hợp hoàn hảo giữa hỏa lực, giáp bảo vệ, khả năng cơ động và độ tin cậy. Bên cạnh đó là các dòng CKV-1 nặng nề, T-60 và T-70 nhỏ gọn, cùng các pháo tự hành Su-76, Su-122. Đặc biệt, Su-152 với nòng pháo 152mm khổng lồ được mệnh danh là thợ săn thú, đủ sức biến những chiếc Tiger và Elephant kiêu hãnh thành đống sắt, vụn chỉ với một phát bắn trúng đích. Binh lính Đức thậm chí còn gọi Su-152 bằng cái tên mỉa mai kẽ mở đồ hộp, ám chỉ sức công phá khủng khiếp của nó đối với tháp pháo xe tăng. Ngoài ra thì nhờ chương trình viện trợ từ Mỹ và Anh, Hồng quân còn sở hữu thêm hàng ngàn xe tăng Sherman, Churchill, Valentine và Stuart. Tổng cộng, đến trước trận đánh, Liên Xô có trong tay gần 5.000 xe tăng, con số vượt trội so với lực lượng thiết giáp mà Đức huy động. Song song với thiết giáp, Liên Xô còn có 25.000 khẩu pháo và hơn 3.000 máy bay chiến đấu, chiếm ưu thế đáng kể về hỏa lực và không quân so với đối thủ. Một trong những yếu tố quan trọng nhất giúp Liên Xô có lợi thế chính là nghệ thuật nghi binh. Họ che giấu vị trí phòng thủ thật bằng cách dựng lên các sân bay, nhà kho và kho đạn giả, đồng thời tung tin tình báo sai lệch để đánh lừa đối phương. Kết quả là không quân Đức tiến hành 35 cuộc không kích lớn vào tháng 6 năm 1943 thì có tới 29 cuộc rơi vào mục tiêu giả. Hơn thế nữa, các tướng lĩnh Đức còn ước tính sai lầm rằng Liên Xô chỉ có khoảng 1.500 xe tăng, dẫn đến việc đánh giá thấp sức mạnh thật sự của kẻ địch. Đây chính là một thành công vang dội trong chiến tranh tâm lý và tình báo của Hồng quân. Không chỉ có công sự và vũ khí, tinh thần binh sĩ Liên Xô cũng được rèn giũa mạnh mẽ. Sau những thất bại cay đắng ban đầu, họ này đã quen với việc đối đầu với xe tăng Đức. Những đơn vị cận vệ tinh nhuệ được bố trí ở các vị trí then chốt, sẵn sàng tử thủ. Trong khi đó, không quân và pháo binh liên tục tập luyện để phối hợp hỏa lực chính xác, chuẩn bị nghênh chiến. Khi những ngày hè năm 1943 trôi qua, cả vùng Kursk biến thành một chiến trường chờ sẵn, một cạm bẫy bằng thép và thuốc nổ mà bất kỳ kẻ xâm lược nào cũng khó thoát khỏi. Vào thời điểm Đức sẵn sàng khởi động chiến dịch thành trì vào tháng 7, Liên Xô đã biến chồi Kursk thành một pháo đài bất khả xâm phạm. Từng hố mìn, từng chiến hào, từng khẩu pháo đều đã sẵn sàng nhả đạn. Hồng quân không chỉ chuẩn bị để phòng ngự, mà còn sẵn sàng tung đòn phản công chớp nhoáng khi kẻ thù kiệt quệ. Điều này đã tạo nên sự khác biệt căn bản, thay vì bị động chờ đòn như những năm trước, giờ đây Liên Xô bước vào trận đánh với niềm tin rằng họ có thể chủ động xoay chuyển thế cờ. Và khi màn pháo kích đầu tiên nổ vang vào đêm ngày 4 tháng 7 năm 1943, cả hai phe đều biết rằng họ sắp bước vào một trong những trận đánh đẫm máu nhất lịch sử, nơi mà kết quả sẽ quyết định số phận của cả mặt trận phía Đông.
Đêm ngày 4 rạng sáng 5 tháng 7 năm 1943, chiến dịch thành trì chính thức bắt đầu. Pháo binh và không quân của Đức đồng loạt dội bão lửa xuống các phòng tuyến Liên Xô, mở màn cho một trong những trận đánh dữ dội nhất trong lịch sử nhân loại. Phía Nam, bộ binh cơ giới cùng sư đoàn thiết giáp Đức đã vượt qua tuyến phòng ngự đầu tiên, chiếm được một số điểm cao chiến lược. Tuy nhiên, những bãi mìn dày đặc và hỏa lực phản kháng quyết liệt khiến bước tiến bị chậm lại đáng kể. Ở phía Bắc, quân Đức cũng mở mũi tấn công mạnh mẽ, nhưng nhanh chóng vấp phải hệ thống công sự kiên cố và sự chống trả dai dẳng của Hồng quân, dẫn tới thế trận giằng co khốc liệt. Ngay trong ngày đầu, quân Đức chỉ tiến sâu được khoảng 10 km, phải chịu thương vong hàng nghìn binh sĩ và mất nhiều xe tăng. Những cỗ Tiger được tung vào để khai thác các điểm yếu trong phòng thủ Liên Xô, nhưng lại gặp phải sự chặn đứng quyết liệt từ những đàn T-34 dũng mãnh. Mặc dù phải hy sinh hàng chục chiếc T-34, Hồng quân đã thành công trong việc cầm chân đối phương, cho phép các đơn vị giữ bị củng cố phòng tuyến phía sau. Trong những ngày tiếp theo, mặt trận phía Bắc trở thành một Stalingrad thu nhỏ. Các làng mạc và thị trấn liên tục đổi chủ, bị giành giật từng ngôi nhà, từng căn hầm. Sự kháng cự quyết liệt của Hồng quân khiến quân Đức tiêu hao ngày một lớn mà không đạt được mục tiêu đột phá. Tại thị trấn Ponery và Olkhovatka, hàng loạt cuộc tấn công dữ dội đã bị đẩy lùi, biến nơi đây thành nghĩa địa của hàng chục xe tăng và hàng nghìn binh sĩ. Trong khi đó, ở phía Nam, tập đoàn quân thiết giáp SS số 2 và cụm tác chiến Kempf đã dần tiến gần đến thị trấn Prokhorovke, điểm then chốt trong toàn bộ kế hoạch. Nếu chiếm được Prokhorovke, Đức sẽ mở ra cánh cửa bao vây toàn bộ lực lượng Liên Xô trong chòi Kursk. Stalin và Bộ Tổng tham mưu hiểu rõ tầm quan trọng của nơi này, nên đã điều cụm tập đoàn quân xe tăng cận vệ số 5 của tướng Rodmichov tới chặn đứng. Cuộc đụng độ tại đây đã trở thành huyền thoại, được cả thế giới ghi nhớ như trận đấu tăng vĩ đại nhất trong lịch sử. Sáng ngày 12 tháng 7 năm 1943, sau màn pháo kích dữ dội và các đợt không kích ầm ầm, hiệu lệnh xung phong được phát ra. Hơn 500 xe tăng Liên Xô, chủ yếu là T-34, chia thành nhiều đợt lao thẳng vào đội hình thiết giáp Đức. Phía bên kia, gần 300 xe tăng Đức, bao gồm Tiger, Panther và các xe Panzer IV, sẵn sàng nghênh chiến. Khi hai khối thép khổng lồ va chạm nhau trên cánh đồng Prokhorovke, một cảnh tượng kinh hoàng chưa từng có đã diễn ra. Khói bụi và lửa đạn bao trùm khắp chiến trường, tiếng gầm rú của động cơ hòa lẫn với tiếng pháo nổ rền vang, tạo nên một cổng địa ngục đúng nghĩa. Trong điều kiện cự ly gần, những nhược điểm về hỏa lực và độ chính xác của T-34 không còn quá bất lợi. Trái lại là sự cơ động và số lượng áp đảo đã giúp Liên Xô thi triển chiến thuật lấy thịt đè người, dồn ép đối thủ. Nhiều xe tăng T-34 áp sát đối phương đến mức gần như va chạm trực diện, buộc Tiger và Panther, vốn thiết kế để bắn xa, phải chiến đấu trong tình huống bất lợi. Đạn pháo 76mm của T-34 ở khoảng cách gần có thể xuyên thủng lớp giáp dày, vốn được coi là bất khả xâm phạm của Tiger, khiến lính Đức bàng hoàng. Trong khi đó, ưu thế lớn nhất của Hồng quân là khả năng sửa chữa và tái sử dụng. Một T-34 hư hại nhẹ có thể được kéo ra khỏi chiến trường, sửa ngay trong vài ngày và quay lại chiến đấu, điều mà Tiger nặng nề không thể làm được. Cuộc chiến tại Prokhorovka kéo dài nhiều giờ liền, với tổn thất khủng khiếp cho cả hai bên. Liên Xô mất khoảng 400 xe tăng chỉ trong một ngày, nhưng vẫn giữ được phòng tuyến và ngăn chặn được mũi đột phá nguy hiểm nhất của quân Đức. Phía Đức, dù chỉ mất khoảng 60 đến 80 xe tăng, song đà tiến công đã bị chặn đứng, kế hoạch khép gọng kìm tan thành mây khói. Quan trọng hơn, họ đã bị tiêu hao nguồn lực vốn đã mỏng manh, không thể tiếp tục duy trì sức ép. Ngay sau Prokhorovka, tình hình chiến lược thay đổi chóng mặt. Đồng minh đổ bộ vào đảo Sicily, buộc Hitler phải chia quân về. Nhận thấy chiến dịch Citadel không còn hy vọng, ông ta ra lệnh hủy bỏ chuyển toàn bộ lực lượng sang phòng ngự. Đây chính là bước ngoặt, từ nay về sau, quân Đức không bao giờ còn khả năng mở ra một chiến dịch tấn công lớn nào ở mặt trận phía đông nữa. Liên Xô lập tức nắm lấy cơ hội. Họ mở chiến dịch Kutuzov ở phía bắc, đẩy quân Đức ra khỏi Oren, rồi tiếp tục với chiến dịch Ramianchev ở phía nam, giải phóng Belgorod và Kharkov. Dù phải trả giá bằng hơn 250.000 sinh mạng, Hồng quân đã giành được một thắng lợi chiến lược có ý nghĩa sống, còn từ thế phòng ngự, họ vĩnh viễn chuyển sang thế tấn công. Đó chính là di sản lớn nhất của trận Kursk. Trận đánh đã khẳng định rằng thời khắc nước Đức quốc xã, còn khả năng chủ động trên chiến trường đã hoàn toàn chấm dứt. Trận Kursk không chỉ là cuộc đấu tăng vĩ đại nhất, mà còn là biểu tượng cho sự kiên cường, sáng tạo và ý chí không khuất phục của Liên Xô. Khi bụi khói lắng xuống, thế giới hiểu rằng từ Kursk trở đi, con đường tiến về Berlin của Hồng quân đã rộng mở và số phận của đệ tam đế chế chỉ còn là vấn đề thời gian. Trận Kursk mùa hè năm 1943 không chỉ là cuộc đọ sức giữa hàng nghìn xe tăng, pháo binh và máy bay trên một chiến trường rộng lớn, mà còn là cột mốc mang tính định đoạt trong toàn bộ Thế chiến thứ hai. Từ những ngày đầu khi Hitler phát động chiến dịch thành trì với niềm tin mù quáng vào các cỗ Tiger, Panther và Elefant, đến lúc hàng loạt xe tăng Liên Xô T-34 cùng những thợ săn thú Su-152 dũng mãnh lao vào chiến đấu tại Prokhorovka, tất cả đã tạo nên bức tranh khốc liệt về một trong những trận đánh dữ dội nhất của nhân loại.
Mặc dù Hồng quân phải chịu tổn thất khổng lồ với hàng trăm ngàn binh sĩ hy sinh và hàng ngàn xe tăng bị phá hủy, nhưng sự kiên cường và chiến lược phòng ngự chiều sâu kết hợp phản công hợp lý đã giúp họ giành thắng lợi mang tính chiến lược. Ngược lại, Đức quốc xã sau Kursk vĩnh viễn đánh mất khả năng mở một chiến dịch lớn trên mặt trận phía đông. Tư thế tấn công chủ động, họ buộc phải chuyển sang phòng ngự và dần dần bị đẩy lùi từng bước cho tới tận ngày sụp đổ. Chiến thắng Kursk cũng là minh chứng rõ rệt cho sự thay đổi cán cân sức mạnh. Liên Xô không còn là kẻ bị động gồng mình chống đỡ, mà đã trở thành một cường quốc quân sự đủ khả năng chủ động xoay chuyển cục diện. Đây là trận đánh mà sau nó con đường tiến về Berlin đã mở ra, và cả châu Âu cảm nhận được rằng ngày cáo chung của phát xít Đức chỉ còn là vấn đề thời gian. Trận Kursk cũng để lại nhiều bài học giá trị. Đó là sức mạnh của công tác chuẩn bị, của chiến lược phòng ngự chiều sâu và của sự kết hợp giữa ý chí con người với sự cơ động của vũ khí. Đó còn là minh chứng cho việc không có một loại vũ khí thần thánh nào có thể quyết định kết quả khi đối thủ biết cách khai thác ưu thế về chiến thuật, tinh thần và cả số lượng. Nhìn lại, Kursk không chỉ là cuộc đấu tăng lớn nhất trong lịch sử, mà còn là nơi khẳng định ý chí kiên cường của những con người đã biến thép thành lá chắn, biến gian khổ thành sức mạnh để thay đổi vận mệnh chiến tranh. Chính từ nơi ấy, Hồng quân đã bước sang giai đoạn mới, một giai đoạn mà họ là kẻ chủ động tiến công và cuối cùng mang lá cờ chiến thắng cắm trên nóc Reichstag ở Berlin. Nếu bạn yêu thích những câu chuyện quân sự, những trận chiến đã làm rung chuyển lịch sử thế giới, thì hãy đồng hành cùng chúng tôi. Đừng quên nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để tiếp tục theo dõi những video hấp dẫn về vũ khí, chiến thuật và những trận đánh đã định hình cục diện toàn cầu. Một cú nhấp chuột nhỏ bé của bạn chính là động lực lớn lao để chúng tôi mang đến nhiều nội dung giá trị hơn nữa.